có gắn để động phục cơ vụ thi trở công lên. sửa Xe chữa máy thay chuyên thế dùng gối cầu đáy, trong Sở khoảng Xây dựng thời gian Hải từ Phòng 18 thông giờ báo phân luồng ngày điều 13 tiết tháng giao 9 thông đến 6 cho giờ người ngày và 16 các phương tháng tiện 9 lưu năm thông qua cầu 2025. đáy. Người điều khiển phương tiện chủ Cụ động thể, di chuyển cấm trên tất đường cả tỉnh các phương 393 tiện hướng xe từ cơ giới xã từ Kiêu 4 đi bánh xã có Trường gắn Tân động và cơ ngược trở lại. lên, Đi xe theo máy lộ trình chuyên đường dùng gom lưu cao thông tốc qua Hà cầu Nội đáy Hải trong Phòng khoảng đến thời nút gian giao từ quốc lộ 18 giờ 38B ngày 13 rẽ tháng phải 9 khoảng đến 8 6 giờ km ngày đến 16 ngã tháng tư 9 Trạm năm Bóng. 2025. Người điều khiển phương tiện chủ động di chuyển trên đường tỉnh 393 hướng từ xã Ít Kiêu đi xã Trường Tân và ngược lại. Đi theo lộ trình đường gom cao tốc Hà Nội Hải Phòng đến nút giao quốc lộ 38B, rẽ phải khoảng 8 km đến ngã tư Trạm Bóng, rẽ phải đi trên đường tỉnh 392 khoảng 6 km nữa đến nút giao rẽ phải vào đường tỉnh 393. Trong thời gian cấm đường để phục vụ thi công sửa chữa cầu đáy, người điều khiển phương tiện thực hiện nghiêm theo quy định.